MHDR. Chuyện thứ 76, con khá hơn thầy. Xưa có ông thầy đồ lười có tiếng đến nỗi không ai dám cho con đến học với thầy cả. Nhưng quái lạ, một hôm lại có anh đem trầu cau đến xin thụ giáo. Thầy mới bảo trò rằng, nhà ta không có án thư, con xem nhà ai có, mượn tạm một cái về đây ta lễ thánh. Trò vội trình bày rằng, đi mượn rồi phải trả lôi thôi. Để con xin cúi khom lưng làm cái án thư, thầy đặt trầu cau lên đấy thầy lễ thánh cũng được. Thầy nghe nói bật cười, chắp tay vái trò mà rằng, thế thì con khá hơn thầy nhiều rồi, con không cần phải học thầy làm gì nữa. Chuyện thứ 77, chỉ có một con ma. Con Diêm Vương ốm, Diêm Vương sai tướng lên trần đón thầy lang xuống để chữa. Khi viên tướng đi, Diêm Vương dặn tìm nhà thầy lang nào có ít ma đứng cửa nhất thì hãy vào, vì mỗi khi thầy lang làm chết một con bệnh thì ma của con bệnh ấy sẽ cứ lang vàng ở cửa nhà thầy lang không đi. Lên đến trần, viên tướng đi rất nhiều nơi nhưng vẫn không tìm được thầy lang nào như thế. Cửa nhà mỗi thầy lang xoàng ra cũng 30-40 con ma. Đang định quay về thì viên tướng này bỗng trông thấy nhà một thầy lang nọ chỉ có mỗi một con ma đứng trước cửa. Mừng quá, viên tướng này liền bắt thầy lang đó xuống âm. Xuống đến nơi, viên tướng liền dẫn thầy lang vào yết kiến Diêm Vương và thuật rõ tình hình. Diêm Vương đón được thầy giỏi mừng lắm, phán hỏi thầy lang, nhà ngươi làm thuốc đã bao năm rồi, có đầy kinh nghiệm không mà chữa bệnh khá như vậy? Thầy lang thưa, tôi mới làm thuốc được mấy hôm nay, và cũng mới chỉ chữa cho một người thôi ạ. Chuyện thứ 78, chữ bỏm và chữ vút. Một bác lái buôn nuôi thầy dạy học cho con, được ít lâu muốn đuổi thầy đi. Một hôm người ấy mới viết chữ tỉnh là cái giếng rồi thêm một cái chấm vào, đem hỏi thầy là chữ gì. Thầy tra bao nhiêu sách cũng không thấy cái chữ lạ đời ấy, đành chịu là không biết. Bác lái buôn chê thầy là dốt rồi mời thầy về không giả tiền nong gì cả. Thầy đồ giận lắm, mới kêu lên quan. Quan cho đòi người lái buôn đến hỏi. Bác lái buôn khai tại thầy dốt quá, đến những chữ thông thường cũng không biết, thật không đáng trả tiền. Quan hỏi, chữ gì mà thầy không biết? Người lái buôn bèn viết chữ tỉnh có thêm cái chấm ra. Quan biết ngay không làm gì có chữ lạ ấy mới mắng người lái buôn rằng, mày đặt chữ láo ra để đánh lừa người ta, thật đáng làm tội. Người lái buôn cố cãi, bẩm thật chữ ấy con có biết. Thế nó là chữ gì? Bẩm là chữ bõm ạ. Nguyên ủy nó là chữ tỉnh, chỉ cái giếng, dưới giếng có nước, lấy đá ném xuống nước nghe đánh bõm một cái, nên chữ tỉnh có cái chấm bên cạnh, tức là hòn đá, đọc là chữ bõm ạ. Quan biết người lái buôn đặt chữ láo để lừa thầy đổ, cũng đặt ngay ra một chữ rồi đưa hỏi người lái buôn. Người hay chữ thế thì có biết chữ này là chữ gì không? Người lái buôn xem đi xem lại mãi đành chịu là không biết. Quan liền sai lính nọc ra đánh cho mấy chục roi. Đánh xong quan mới giảng rằng, chữ ấy rất thường mà sao cũng không biết. Vốn nó là chữ vút, nửa trên là chữ suy, nghĩa là roi, nửa dưới chữ diêm, nghĩa là đít, roi vụt vào đít nó kêu vút, vút. Chuyện thứ 79, con gà có 7 đức. Anh chàng kia vốn tính keo kiệt, một hôm có khách xa đến chơi, không cách gì thoái thác đành phải làm cơm mời khách. Trong nhà nuôi nhiều gà, nhưng khi dọn cơm ra thì chỉ có rau dưa. Khách tức lắm, mới bịa chuyện nói, hôm nọ tôi ăn cơm nhà anh bạn, họ làm thịt gà. Gớm, con gà thịt mới ngon làm sao? Chủ nhà nghe nói bèn lắc đầu, thế thì anh ấy ác nhỉ. Khách ngạc nhiên, ô sao anh nói lạ thế? Chủ nhà mới giảng giải, con gà là con vật có đủ 5 đức, thế mà anh ta lại nỡ làm thịt đi. Tôi tưởng phàm là người đã học đạo thánh hiền thì không nên ăn thịt gà mới phải. Khách cười nói, may anh nhắc tôi mới nhớ ra. Sở dĩ hôm nọ tôi được ăn con gà ấy là vì nó chỉ có 5 đức, chứ gà của anh đây thì có những 7 đức nên tôi mới không được ăn.
Gà tôi cũng như gà khác, chứ có gì đặc biệt mà bảo nó có những 7 đức. Khách đáp, này nhé, anh không dám thịt nó, tôi không được ăn thịt nó, như thế có phải gà của anh có thêm 2 đức nữa là 7 đức không? Chuyện thứ 80, của nhà đây cơ mà. Một anh mê vợ quá, lúc nào cũng kè kè đi theo vợ để giữ cái của quý của vợ. Vợ bực lắm, không làm sao được, liền tìm một mảnh sành rồi liệng xuống ao mà nói, tôi vất đi để cho nhà đỡ phải giữ. Anh chồng tưởng thật liền lội xuống mò. Lúc ấy có chị cũng đi mò cua, vô ý sắn váy cao hở cả ra. Anh này trông thấy liền túm lấy, của vợ tôi đây rồi. Chị này không làm sao được, đau quá kêu ầm cả lên. May lúc ấy vợ anh này trông thấy liền tốc váy chỉ vào, của quý, mình mà nói với chồng, của nhà đây cơ mà. Lúc ấy anh chồng mới chịu thôi. Chuyện thứ 81, con mắt dọc. Một chị ngồi gọt củ từ cũng cho vào âm hộ và không lấy ra được, thành ốm. Người nhà chị đi tìm người chữa. Qua nhà một thầy lang chữa mắt, ngoài cửa có cái biển vẽ con mắt nhưng vì tuột một dây thành ra con mắt dọc. Trong hình thù giống cái âm hộ, tưởng là ông thầy chuyên trị bệnh âm hộ nên người này mời thầy đến chữa. Chị này xấu hổ cứ nằm trong buồng tối, thầy vào thè lưỡi ra đánh âm hộ, vì tưởng là mắt, thấy nặng mùi thầy nghĩ bụng, nguy quá, mắt đau đã có mùi rồi. Chị này thấy buồn và bật cười, củ từ vọt ra. Thầy lại tưởng nổ mắt liền bỏ chạy, từ đấy thầy cất biển đi, và không dám đi đâu, sợ người nhà bệnh nhân kiện. Một hôm thấy người đến mang một cái chân giò. Thầy định chay nhưng không kịp, đành liều ở lại rồi tùy cơ ứng biến. Người nhà chị này nói, nhờ thầy chữa chạy cho, cô cháu đã đi giải được nên đến tạ ơn thầy. Thầy trố mắt không hiểu. Đến khi biết rõ đầu đuôi, thầy cứ móc họng và nôn mửa mãi. Chuyện thứ 82, cá gỗ. Một anh nhà giàu Hà Tiện vắt cổ chảy ra nước, bữa cơm không dám mua thức ăn. Anh ta treo một con cá bằng gỗ lơ lửng giữa nhà, dặn các con khi ăn cơm thì nhìn lên con cá gỗ, chép miệng một cái rồi hãy vả cơm, thế cũng coi như được ăn cơm với cá rồi. Đứa con út mới lên 4 tuổi, háu ăn, nhìn lên con cá gỗ chép miệng luôn mấy cái liền mới vả cơm. Thằng lên 6 trông thấy liền mách bố. Thằng này nó chép miệng mấy cái liền mới vả cơm đấy bố ạ. Anh ta mắng, cứ để nó ăn mặn cho khát nước chết. Chuyện thứ 83, chó đá. Một lão nhà giàu keo kiệt mà lại ác. Một hôm, sang chơi chùa, thấy ngoài cổng có đôi chó đá, bèn hỏi. Sư ông có đôi chó đá để làm gì thế? Có chúng nó giữ chùa cũng đỡ trộm cắp. Lão kia mừng thầm, nghĩ bụng, có chó giữ nhà lại chẳng phải nuôi, bèn gạ xin một con. Nhà sư nể tình, vâng, ngày mai ông cho người sang đào đem về. Đêm ấy nhà sư nằm mơ thấy con chó đá đến quấn quýt bên người, năn nỉ xin cho ở lại giữ chùa. Nhà sư bèn hỏi, sao vậy? Nó đáp, con sợ lắm. Người ta đồn rằng ông ấy đánh chó đá vãi cứt thì còn gì là con nữa. Wow! Chuyện thứ 84, chó thui. Mấy thầy đồ ngồi nói chuyện với nhau về chữ nghĩa văn chương. Có thầy kể chuyện ông Trạng Nguyễn Hiền đời Trần mới lên 8 tuổi đã đổi đáp với sứ Trung Quốc. Sứ Trung Quốc sang ta, thử tài người nước ta đọc bài thơ. Lưỡng Nhật Bình đầu Nhật, hai chữ Nhật ngược xuôi đều là chữ Nhật, tứ sơn điên đảo sơn, 4 chữ sơn ngược xuôi cũng là chữ sơn, lưỡng vương tranh nhau nhất quốc, hai chữ vương tranh nhau ở một nước, tứ khẩu tung hoành gian, 4 chữ khẩu đọc ngang đều là chữ khẩu, không ai biết chữ gì. Chỉ có Trạng Hiền biết trả lời, đó là chữ điền, là ruộng. Mọi người tấm tắc khen. Một anh ngồi nghe lỏm cũng ghé vào. Các thầy hay chữ, tôi xin đối các thầy, hai nghệ hai bên, khuyển trên hỏa dưới, là chữ gì? Các thầy đồ bí nhìn nhau. Anh kia nói, thưa là chữ chó thui. Chuyện thứ 85, chữa ma ra người. Một
Một thầy lang dốt nằm mơ thấy một nơi tối tăm mù mịt có một lũ mặt võ mình gầy, níu chặt lấy bảo: trước thầy đã chữa cho chúng tôi xuống đây, bây giờ thầy phải làm thế nào chữa cho chúng tôi lên được thì chữa. Thầy lang sợ cuống, giật mình tỉnh dậy, vuốt ngực than rằng: ta chỉ chữa cho người hóa ra ma, chứ bây giờ lại bắt ta chữa cho ma hóa ra người thì ta biết dùng phương thuốc gì được. Chuyện thứ 86, cha cố và sư ông thi tài. Một cha cố thấy sư đang đăng đàn làm lễ, muốn xỏ ông sư, đọc luôn một vế câu đối. Sư ông đăng đàn, vãi ra kia, tiểu ra đây. Vãi vừa có ý bà vãi, vừa có ý đại tiện, tiểu vừa có ý tiểu, vừa có ý tiểu tiện. Nhà sư cũng không vừa, chờ hôm chủ nhật thấy cha đang rửa tội mới vào nhà thờ đối lại. Cố cha rửa tội, cha đằng trước, sờ đằng sau. Câu đối lại cũng tài tình. Cha có hai ý, cha cố, và cha, vào, sờ cũng có hai ý, bà sơ và sờ mó. Cách chơi chữ của cả hai người đều hiểm cả. Chuyện thứ 87, có nuôi được không? Một anh, vợ có thai mới được 7 tháng đã đẻ ra đứa con trai. Anh ta sợ nuôi không được, gặp ai cũng hỏi. Một hôm, anh ta hỏi một người bạn an ủi: không can gì mà ngại, bà tôi sinh ra bố tôi cũng đẻ non trước 2 tháng đấy. Anh kia giật mình: thế à, rồi có nuôi được không? Chuyện thứ 88, cô dâu thử tài chú rể. Tối hôm động phòng, cô dâu đóng cửa buồng, không cho chú rể vào, bèn ra một câu đối, bảo đối được, mới mở cửa. Cô dâu đọc: hang thiên thai, then khóa động đào, đóng chặt lại kẻo chàng lưu quen lối cũ. Cô dâu đã dùng điển lưu thân nhập thiên thai để ra câu đối. Thật gay gâu, nhưng chú rể không phải là tay vừa dùng ngay điểm, bái công nhà Hán dẫn quân vào cửa Hàm Cốc, đối lại. Cửa Hàm Cốc, lỏng khuôn tạo hóa, mở toang ra cho ông bái dẫn quân vào. Cô dâu chịu là đối giỏi và mở ngay cửa ra đón chú rể vào. Chuyện thứ 89, chọi gà. Trong phủ chúa có lũ quan hống hách, nhưng lại có tính thích chọi gà. Chúng nghe đồn Trạng có gà chọi được gà của xứ Tàu, bèn ôm gà đến thách chọi. Trạng ghét mặt lũ quan thị, từ chối là không có gà, nhưng bọn chúng không nghe, còn nài ép lằng nhằng mãi. Bất đắc dĩ, Trạng phải nhận lời, và hẹn chúng sáng mai đem gà đến. Bên nhà láng giềng có con gà trống thiến, Trạng bèn sang mượn về. Sáng hôm sau, vừa mới bảnh mắt đã thấy bọn quan thị đem gà tới. Trạng thả gà thiến ra đấu, mới giao. Phong được vài hiệp, gà chọi của các quan đã cắm ngay một cửa vào rìu gà thiến của Trạng. Con gà thiến lăn quay ra chết tươi. Bọn quan thị vỗ tay reo hò đắc thắng, thế mà cứ đồn rằng gà Trạng chọi được gà xứ Tàu, giờ mới biết là thiên hạ triền đồn láo cả. Trạng không cãi cọ gì cả, chỉ chậm rãi thưa rằng: vâng, các ngài nói phải, trước kia con gà tôi chọi hay thật, nhưng từ khi tôi thiến nó đi, thì nó mới đổ đốn ra như thế này. Nói đoạn ôm gà thiến mà khóc. Khốn nạn thân mày, nếu mày biết phận mày không dái mà chịu thua trước đi thì đâu đến nỗi. Lại còn ngứa nghề đánh đấm làm gì cho khổ thân. Thôi, mày chết cũng đáng, còn ai thương gì nữa. Bọn quan thị nghe nói, chạm nọc vội ôm gà cút mất. Chuyện thứ 90, cây nhà lá vườn. Chúa càng giận, Quỳnh càng trêu già. Một hôm, chúa sai lính đến kéo đổ nhà Quỳnh. Quỳnh cầm dao sắc bảo bọn lính: chúa sai các chú đến kéo đổ nhà ta, chứ chúa không sai các chú đến nhà ta reo hò. Vậy các chú kéo thì cứ kéo, nhưng cấm reo hò, chú nào không nghe ta mà reo hò thì ta cắt lưỡi. Trò đời đã kéo nặng thì phải reo hò, không reo hò không kéo được. Bọn lính đành phải bỏ về. Một lần khác chúa lại sai lính đến ỉa vào nhà Quỳnh. Quỳnh lại cầm dao bảo bọn lính: chúa sai các chú đến ỉa vào nhà ta, chứ chúa không sai các chú đến đây mà đái. Chú nào ỉa thì cứ mặc sức ỉa, nhưng ta cấm đái. Chú nào đái ta cắt giái.
Sự thường, ỉa tất phải đái, Quỳnh cấm thế, thành thử chúng phải cắp đít về. Nhưng có vài anh láo lỉnh, lấy gáo dừa đeo vào dái mà ỉa. Quỳnh thấy chúng lập mưu như vậy, cam lắm, bèn tìm cách báo thù chúa. Được ít lâu sau, Quỳnh sai người nhà đem một cây cải thật to vào biếu chúa, để chúa xơi cơm. Hôm sau Quỳnh vào chầu, chúa hỏi, cải đâu mà ngon thế? Quỳnh thưa, đó là cải nhà hạ thần trồng. Trước kia nó cũng khẳng khiu thôi, nhưng từ độ được lính của chúa ra bón cho, thì nó mới tốt bồng lên thế, gọi là cây nhà lá vườn, xin dâng chúa xơi. Chúa bị mắng, giận lắm. Từ đó định tâm khử Quỳnh đi. Chuyện thứ 91, con cò biết nói. Xiển bắt được con cò đem về nuôi. Thằng con lão nhà giàu trong làng trông thấy thích lắm, đòi bố mua cho bằng được. Lão cũng chiều con, xiển đòi 5 quan, lão mắng. Tao nghe nói mày thông minh, sao mà một con cò mày đòi những 5 quan? Xiển trả lời, cò tôi quý lắm, nó biết nói. Lão không tin, xiển cam đoan là thật. Lão bảo, mày hỏi nó nói được tao trả 5 quan, bằng không thì tao bắt lấy cò. Xiển lấy tiền trước rồi ghé vào tai cò, hỏi, cò ơi, mi có biết nói không? Và bóp mạnh vào cổ cò một cái cực mạnh. Cò đau quá kêu, có, một tiếng. Xiển reo lên, đó, thấy không? Thế là lão nhà giàu chịu mất 5 quan tiền lấy một con cò ốm. Chuyện thứ 92, chửi quan huyện Thạch. Một lần, quan huyện Thạch qua đò, thấy xiển đang té nước lung tung, quan đến xiển cũng không chào. Giận lắm, quan gọi xiển lại hỏi, xiển thưa là học trò. Quan nói, mày đã cắp sách đi học sao mày còn nghịch ngợm, lếu láo như vậy? Học hành chữ nghĩa thế nào, thử đối lại câu đối này xem sao. Nói xong quan nhìn xiển với vẻ đắc ý, đọc, quan huyện Thạch qua bến đò Thạch. Xiển nhăn mặt, kêu khó. Quan càng đắc ý, giục xiển. Giữa lúc xiển nhìn thấy con chó bên sông, liền đối. Con chó vàng ăn cục cứt vàng. Nghe xiển đối, quan tím mặt, còn hành khách đi đò thì tủm tỉm cười. Chuyện thứ 93, chỗ rẽ đây phải không? Khi đến một quán nước ở gần địa phận Gia Lâm, Ba Giai vào quán uống nước để tiếp tục lên đường. Lúc ấy mặt trời đã xế trưa. Bà chủ quán bảo, ông khách hãy nghỉ lại, chốc nữa lên đường. Ba Giai hỏi lý do, bà chủ cho biết ở cách đây không xa, có một cái cầu cây bắc qua một con kinh nhỏ, cứ giờ này là các cô gái trong làng rủ nhau ra tắm chuồng cả lũ. Ba Giai biết vậy, cũng cứ từ giã đi. Khi ra khỏi quán, Ba Giai lấy khăn bịt mắt lại giả vờ làm người mù, và lấy một cây gậy, đến chỗ gần cầu, Ba Giai vừa đi vừa trống, bước bên này xiên bên kia. Mấy cô gái đang tắm chuồng nô giỡn dưới kinh, một cô bảo, tội nghiệp ông già mù kia, không khéo qua cầu, ông ấy té xuống đây mất. Nói rồi cô ta để thân hình phốp pháp trắng nõn, trần như nhộng, đi lên nắm tay Ba Giai. Ông già đưa tay tôi dắt qua cầu, không té xuống kinh theo Hà Bá bây giờ. Cảm ơn cô thương kẻ mù lòa tàn tật. Nói đoạn, Ba Giai nắm lấy cổ tay cô để qua cầu. Khi tới đầu cầu bên kia, Ba Giai hỏi, đã tới chỗ rẽ chưa? Con khỉ, hãy còn ở trên cầu, chớ rẽ đâu mà rẽ. Một lúc đến chỗ rẽ, cô gái nọ lên tiếng, già ơi là già, chỗ rẽ đây nè. Tức thì Ba Giai mở choàng mắt ra, tay cầm cây gậy chỉ ngay vào chỗ kín của cô nọ. Chỗ rẽ đây phải không? Nào, cô kia xấu hổ quá, nhảy xuống kinh, la bai bải. Chúng bay ơi, thằng già phải gió nó giả vờ mù. Đã thế Ba Giai còn đứng trên bờ kinh nhìn chòng chọc và gọi xuống. Xin cảm ơn các cô đã dắt lão qua cầu. Tôi đi đi, đồ phải gió, chơi lõm người ta còn cảm ơn cái gì. Ba Giai đi rồi, câu chuyện ấy đồn đại khắp nơi, và từ đó, dòng kinh nọ không còn bóng dáng các cô tắm chuồng như trước. Chuyện thứ 94, tao lấy quần mày đâu? Sau trận chơi xỏ cô hàng bán nâu ở cửa Tây, Ba Giai tiện thể đi thẳng vào giữa chợ tới chỗ cô hàng bán quần áo.
Thấy khách chăm chú ngó vào quầy hàng mình, cô gái đon đả mời. Ông khách mua đi, cần gì em bán rẻ cho. Ba giai tay với cái quần trắng. Quần này bao nhiêu đây? Người ta thì 15 quan, nhưng với ông thì em không nói thách, chỉ 14 quan thôi. Được, để tôi thử xem vừa không đã. Cô hàng đưa cái quần cho ba giai mặc thử, lại cởi ra đưa trả. Cái này chật quá, cô cho thử cái khác. Cô hàng đưa cái khác, ba giai lại mặc thử nhưng cứ để yên, nói. Cái này ngắn quá, cô cho thử cái khác xem sao. Cô hàng thấy khách cứ đòi thử nữa, bực mình. Quần tôi có cái này là dài nhất, người ngợm như ông mà còn chê ngắn thì ai mặc vừa đây. Ba giai trợn trừng mắt, ngó thẳng vào mặt cô hàng. Bán hàng thì phải chiều khách chứ, cô nói ai, người ngợm. Tôi nói ông đấy, chớ nói ai nữa, thôi không mua thì cút đi. Nghe đến 2 tiếng, cút đi, ba giai liền rảo bước đi ngay. Cô hàng chu chéo hét, đi cái gì, trả quần cho người ta chứ. Ba giai quay cổ lại, ai lấy quần của mày mà trả. Cô hàng nổi nóng, đứng phắt dậy. Thằng khốn kiếp, mày không trả, bà lột xác mày ra. Vừa nói cô vừa hùng hổ sấn tới. Ba giai co cẳng chạy. Cô hàng vừa đuổi vừa kêu ầm ĩ. Tới các ông, các bà chợ búa ơi, nó ăn cắp quần tôi. Một góc chợ huyên náo. Chạy một khúc, ba giai ngừng lại, cô nàng đuổi kịp, nắm cổ áo ba giai kêu. Nó đây rồi, các ông các bà ơi. Ba giai cũng chẳng vừa, nắm lấy cổ yếm cô hàng, giật mạnh chửi. Con đĩ mất dạy này, tao lấy quần của mày đâu mà mày đổ oan, tao tát cho hộc máu bây giờ. Cô hàng thét nữa, ba giai giơ thẳng cánh tay tát cho một cái nổ đom đóm mắt, rồi nói. Các ông các bà coi, con đĩ chó này, tôi lấy quần nó đâu, mà nó dám đổ vạ cho tôi. Cô hàng vừa chửi vừa phân bua trở lại. Thằng chết đâm chết bắn, cái quần mày mặc đó, chớ còn quần nào nữa. Mày bảo quần này của mày, thế quần của tao mày giấu đâu, hay mày muốn ăn hiếp tao, cứ cởi ra mà lấy. Nói xong, ba giai vén áo dài lên. Đó mày muốn cởi, cứ việc cởi, nhưng không trả quần cho ông mặc về để ông cởi chuồng giữa chợ thì ông đào mả tổ mày lên. Một tấn hài kịch diễn ra, mọi người bu lại xem đông như kiến cỏ, ai nấy đều được một trận cười nôn ruột và bảo nhau. Rõ thật, con phải gió, quần người ta đang mặc mà bảo quần mình. Người khác lại thêm vào, chả nhẽ người ta lại cởi chuồng đi chợ. Người khách nữa đoán ra, chắc là có chuyện ghen tuông bí mật nào đây. Chớ ông này đâu phải tướng ăn cắp quần. Úi chà, thôi cái con ả chua ngoa này, tin nó có mà đổ thóc giống ra mà ăn. Giữa đám đông người bu quanh, cô thấy đối lý với ba giai, lại vừa xấu hổ, vừa lúc ấy có người đến can, giằng tay ba giai ra. Tôi anh chị làm gì thế, cả cho người ta cười cho đấy. Cô con gái xấu hổ thêm, vội, rút dù, ngay và luôn miệng chửi rủa. Cha tiên nhân 5 đời 10 đời nhà thằng phải gió cắn răng, mai này mà mày không đem quần trả bà, thì bà sẽ băm xác cả ba họ mày ra. Nhưng có bao giờ ba giai đem quần đến trả đâu. Tội nghiệp cô hàng đã bị mất cái quần oan uổng lại bị tiếng xì xầm bàn tán chắc có gì với người ta, chớ không ai dám đút tay vào tổ ong vò vẽ. Mấy ngày sau, cô ta mới biết được người đàn ông ấy không ai khác là ba giai. Nên từ đó trở đi, chị sợ gặp tay Sở Bợm lần nữa thì ê mặt với đời, nên cũng không còn dám giữ cái thói già mồm chanh chua như trước nữa. Chuyện thứ 95 của cô chủ mày tròn hay méo. Bữa khác đi đường xa, Tú Xuất không còn một đồng nào dính túi, thế mà cũng dám bước vào một hàng cơm gọi rượu thịt ra nhậu và tính kế khỏi trả tiền bạc chi cả. Tú Xuất đánh chén no say rồi, nhân thấy con mèo tam thể của nhà hàng cứ lảng vảng bên mình, liền ôm lấy vuốt ve và luôn miệng khen nức nở. Con mèo này quý quá, nhà nào có con mèo này là làm ăn thịnh vượng. Chủ nhà hàng là một cô gái chưa chồng thấy lạ, hỏi. Nó quý ở chỗ nào, ông khách? Nó biết nói tiếng người đấy cô ơi. Lời nói của Tú Xuất làm cô hàng và mấy người khách đang ăn phải bật cười cả lên. Mèo nào mà biết nói hả ông? Tú Xuất vẫn nghiêm nghị, bình tĩnh. Không, tôi nói thật đấy. Cô hàng, nếu tôi làm nó nói được, cô mất gì với tôi? Tôi sẽ không lấy tiền cơm rượu của ông. Thật không?
Thật đấy, đứa nào nói dối thì trời chu đất diệt. Được rồi, Tú Xuất nói xong, phân bua với mọi người. Cô hàng này, có các quan đây làm chứng nhé. Đây coi đây, con mèo nó sẽ trả lời tôi đây nè. Nói đoạn, Tú Xuất vừa xách tai mèo lên vừa hỏi. Chó Đạo Trích cắn ai mày? Con mèo kêu, ngoeo ngoeo, Tú Xuất nói. Đấy thấy chưa, nó nói chó Đạo Trích cắn vua Nghiêu đấy. Cô hàng phì cười nói. Không được, ông bảo nó nói câu khác đi, tôi mới chịu. Tú Xuất lại xách tai con mèo lên và hỏi. Của cô chủ mày tròn hay méo? Còn mèo lần này bị Tú Xuất véo tai quá mạnh kêu, méo, Tú Xuất nói. Đấy, nó bảo của cô méo đấy. Có thật không? Mọi người lại phá lên cười nữa, cô hàng xấu hổ, lui vào nhà trong mất để mặc Tú Xuất bước ra đi, không trả một đồng xu tiền cơm rượu nào hết. Chuyện thứ 96, cô hàng mắm tôm chợ Đồng Xuân. Sau khi về nhà cúng giỗ bố xong, ba Giai khăn áo chỉnh tề ra Hà Nội tìm chỗ dạy học. Ba Giai vào trọ một nhà hàng cơm nọ. Trong lúc chuyện trò, bà chủ nhà hàng cho biết. Chẳng giấu gì ông, lẽ ra tôi còn bán hàng ở chợ Đồng Xuân nữa, nhưng không thể nào chịu được với mấy con ả cực kỳ chua ngoa, mỗi đứa như chia nhau làm chủ một vùng cửa, ở cửa Nam thì con hàng mắm tôm, cửa Bắc thì con hàng bán chim, cửa Đông thì con hàng xén, cửa Tây thì con bán hàng nâu, giữa chợ thì con mụ bán quần áo. Ba Giai ra vẻ anh hùng đáp. Có gì mà phải sợ, nó đã chua ngoa đanh đá thì mình phải chua ngoa đanh đá hơn nó, bà hiền quá, chớ vào tay tôi thì. Bà chủ quán nguýt một cái, trả lời. Thôi, ông ơi, tôi cũng van ông thôi, du côn ở đây, còn kiêng mặt bọn chúng, chớ người như ông chúng nó coi ra gì. Bà nói thế, nếu tôi trị được chúng nó thì bà mất gì đây? Chị chúng nó à, ông mà chị được thì tôi cho ông hẳn một phòng để ở, và nuôi luôn cơm rượu suốt đời, không bao giờ lấy tiền. Bà nói chơi hay nói thật? Tôi nói thật đấy, nếu ông không tin tôi thì có trời đất chứng giám. Tôi thế thì được, sáng mai, bà sẽ xem tôi trị tội chúng nó. Ngày hôm sau vào lúc gần trưa, ba Giai cởi trần, chỉ mặc một cái quần vặn, không dây lưng hay giải rút gì rồi gài mấy đồng tiền kẽm ra đi. Tới ngoài đường, ba Giai lấy đất bụi thoa cùng người cho lem luốc, rồi tới chỗ cô hàng bán mắm tôm ở cửa Nam. Cô bán cho 2 đồng mắm tôm. Cô hàng bảo, đâu, đưa đồ đựng mắm tôm đây. Ba Giai đưa 2 bàn tay ra. Không có gì đựng cả, cô đổ vào đây cho tôi. Cô hàng sơ ý, lại cũng rắn mặt nên chẳng ngần ngại liền múc mắm tôm đổ vào 2 lòng bàn tay của ông khách. Đó, mắm đó, tiền đâu, đưa trả đây. Cô hàng tưởng ông khách dơ giấy, lại quê mùa chất phác, không dè vừa đưa tay vào cặp quần lấy tiền, ba Giai thót bụng lại, tức thì quần tụt ngay xuống, ba Giai la ầm ĩ. Chết chửa, sao giữa thanh thiên bạch nhật, cô lại cởi quần tôi ra làm gì thế này, của tôi cũng như của người khác, có gì lạ đâu. Cô hàng mắm xấu hổ đỏ mặt tía tai, vội kéo quần ba Giai lên, vặn lại, ba Giai thót bụng, quần lại tụt và ông lại kêu lên. Cô làm gì thế này? Tôi đã bảo của tôi cũng như của người khác chẳng có gì lạ mà. Cứ như thế, 3-4 lần, sau cô ta phải chạy đi lấy nước rửa tay mắm tôm cho ba Giai để ông tự vặn, lấy quần lại, rồi cầm tiền ra đi. Giữa lúc ấy, các bạn hàng và người mua bán bu lại xem đông như một trò hát xiếc, làm cô hàng mắm đã xấu hổ càng xấu hổ thêm. Và từ đó cũng bỏ luôn tánh chua ngoa đanh đá. Trưa hôm ấy về, bà chủ hàng cơm nghe người thuật lại, liền thết ba Giai một bữa rượu thật say. Bọn du côn chợ Đồng Xuân thấy vậy cũng rủ nhau kéo đến, tôn sùng ba Giai làm anh cả. Ba Giai đắc thế không cần phải kiếm chỗ dạy học nữa. Wow! Chuyện thứ 97, nấu cháo gà mà ăn. Năm ấy trời làm lụt lội, dân tình đói kém. Một viên quan được lệnh đi xem xét. Đến một làng nọ nghe lý trưởng tâu. Bấm quan, trong làng hiện nay đang đói lắm, nhiều nhà không còn gạo để nấu cơm. Quan huyện nghe xong, liền phán. Các ông ngu quá vậy, sao không bảo họ nấu cháo gà mà ăn? Chuyện thứ 98, chừa. Có một chị quá béo khỏe bị chồng chê gặp một anh quá gầy yếu hom hem bị vợ ruồng bỏ.
Hai người tâm sự dãi bày tỏ vẻ thông cảm cho nhau. Sau một thời gian, tình cảm đã khá thân mật, chị ta bảo với bạn của mình. Tôi bị chồng chê là khỏe, còn anh bị ruồng rẫy là yếu, vậy sao ta không hợp lại với nhau, chứng tỏ cho chúng nó biết, để chúng nó chừa đi. Chiều bạn, anh ta mệt lắm nhưng miệng vẫn thều thào, cho chúng nó chừa một lần nè, chừa một lần nè. Thấy anh ta nhắc mãi, tưởng bở chị ta lại gạ tiếp. Cho chúng nó chừa một hồi nữa đi anh. Chúng nó chừa hay tôi chừa? Hoảng quá anh ta chỉ vội vã kêu lên rồi nằm thiếp đi. Chuyện thứ 99, giấu đầu hở đuôi. Sư ông nọ sai Tiểu đi mua thịt chó, nhưng sợ người ngoài biết, mới dặn đi dặn lại chú Tiểu. Có ai hỏi, mày không được nói hở ra, nghe không? Tiểu ta xăm xăm đi mua về. Về đến cổng chùa thì gặp khách đến vãn cảnh chùa. Khách ta thấy Tiểu ôm khư khư cái gói, mới hỏi. Chú mang gói gì trong tay thế? Tiểu nhớ lời dặn của ông, không dám nói thật, nhưng lại giơ cao cái gói, và nói. Ông đoán đi, ông mà đoán được tôi xin biếu ông cả gói thịt chó này. Chuyện thứ 100, giấu cày. Lão nhà quê kia cày ruộng. Đến buổi vợ gọi về ăn cơm. Lão nói lớn lên rằng, được rồi, để tao còn giấu cái cày ở dưới bụi tre đã. Vợ giận lắm, trách, từ giờ có giấu cày ở đâu thì phải làm thinh, chớ la lối như vậy, người ta nghe thấy, ăn cắp đi, còn gì. Lão nhà quê nghe vợ nói cho là có lý. Lát sau, ăn cơm xong, lão lại ra ruộng thì người ta lấy mất cái cày rồi. Hốt hoảng, lão chạy về nhà một nước, cẩn thận lại gần vợ, nói thực nhỏ vào lỗ tai mụ vợ, cày của tao đã bị chúng lấy mất rồi.